Hello cả nhà, chào mừng mọi người đến với bài số 20 và đây gần như là bài cuối cùng rồi. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ tìm cái sự khác biệt giữa band 5.5, 6, 6.5, 7, 7.5, 8 luôn đúng không? 5.5 này, 6 này, 6.5 này, 7 này, 7.5 này, 8 này. Và of course, nếu mọi người muốn đọc các bài được 8.5 thì tẹo nữa mình sẽ gửi cho mọi người. Alright. Không phải là gửi đâu mà thực ra mình đã có một cái file mà mình tổng hợp những cái bài mà mình viết gần đây. Thậm chí còn sau luôn cả những cái lần mà mình thi được 8.5, những cái bài này chắc chắn ngang cơ, thậm chí còn hơn cả cơ của những cái bài ở trong phòng thi của mình được 8.5 cơ. Thành ra là mọi người đọc các bài đấy thì chắc chắn là kiểu chất như nước cất đúng không? Còn bài của 5.5 thì trông sẽ như nào? Ok. Thì hôm nay mình sẽ phân tích kỹ cái sự khác biệt dựa trên các cái bài thật của học sinh, chính học sinh của mình viết. Thực ra mình không thể viết được để nó sai đến cái mức như thế này, mình nói thật, bởi vì mình cố gắng viết bài 5.5 cũng rất là khó để tưởng tượng ra viết nó sẽ như thế nào. Nhưng học sinh của mình viết thì không. Mình sẽ đi qua từng các bài một nhé, từ những bạn chưa được ok lắm đến những bạn mà được khoảng tầm 8.0 rồi. Ok. Nói chung khi mọi người gửi bài cho mình, mọi người cũng sẽ được chữa những bài kiểu như này. Anyway, so đề bài nhé. It is better for people to be unemployed than people to be employed but they do not enjoy the job. Do you agree or disagree? So đây là cái đề. Well, some people think that it is better for people to be employed but they do not enjoy the job. In my opinion, I disagree with this view. Okay. Thì ở trong đây mọi người sẽ thấy cái cách paraphrase, các bạn sẽ thêm về some people think that is okay, right? It is better. Đó. Thì chỗ này bạn lặp nguyên for people to be unemployed, for people to be unemployed, but they do not enjoy the job, đúng không? But they do not enjoy the job. Về cơ bản á, thì gần như lặp hết các cái wording ở trên đề bài. Đọc đến đây thì mình là giám khảo, mình sẽ nghe vẻ 5 đến 6 điểm tôi tự vỡ. Ok. Thực ra đương nhiên phải đọc cả bài thì mới biết được, nhưng mà cái ấn tượng đầu tiên của mình á, khi mình đọc bài này mình sẽ thấy cái range của từ vựng rất là kém. Chính xác ok đúng không? Bởi vì copy nguyên của trên đề bài xuống mà. Ok. Và những cái từ mà copy nguyên như này xuống á, sẽ bị tính là không, bị trừ đi, coi như là không tính ở trong bài. Nhất là ngay trên mở bài ấy, nó sẽ thể hiện ra cái sự thiếu về từ vựng. Thì nếu bài này mà khoảng tầm 250 từ mình sẽ bị trừ hết được chục từ ở đây đi, và có thể sẽ bị trừ thêm điểm phần làm nhiệm vụ đấy. So, in my opinion, I disagree with this view. Nói chung biết đơn giản như này không sao, ok, không vấn đề gì cả. On the one hand, the causes of the setback of unemployment. Where is the verb, đúng không? Đây là sai rất là nghiêm trọng này. Thiếu mất cái động từ. Firstly, the unemployed could not earn money on their own. Nói chung câu này ok đúng không? Không vấn đề gì cả, nhưng mà dùng the unemployed thì ok, còn nếu dùng unemployed thì phải là đi với people thì bỏ the đi. So, for example, they are mature but they cannot take care of themselves because they don't have money. Câu này liên quan gì đâu, đúng không? Nó vẫn là không thể kiếm được tiền dựa trên chính bản thân mình, đúng không? Thì đây chính là cái ý ở trên này luôn đấy. Không khác một tí thì tí nào luôn. Chẳng đi sâu được vào mấy luôn đấy. Và như kiểu they are mature thì sao, đúng không? Đâu có ảnh hưởng gì đâu. Kiểu chỉ cần đơn giản đấy chính là nối hai câu này vào với nhau, and they are hoặc and are a burden to the government là ok, đúng không? Thì đây là cái typical mistake của các bạn được 6 điểm, 5 điểm đến 6 điểm phần hoàn thành nhiệm vụ. Đấy chính là mọi người có đưa ra ý kiến khá là liên quan này, đúng không? Nhưng mà support nó không được tốt. Mình support nhưng nó không có support được ấy. Nếu viết xong nó vẫn gần như là chỉ cái câu ở trên luôn. Đấy là kiểu của 6 điểm. Còn 7 điểm thì nó phải trôi rồi. Ok. Tiếp theo, secondly, the lack of experience in some jobs. Lại tiếp tục, where is the verb, đúng không? Where is the verb? Tiếp tục sai ngữ pháp này, mọi người sẽ thấy kiểu của những bài 5 điểm về ngữ pháp ấy, nó sẽ sai dọc bài, nó sẽ dọc luôn cả bài ấy. Câu này có lỗi này, đúng không? Câu này không có lỗi nhưng câu này có lỗi tiếp này. For example, unemployed people don't have chances to practice skills on work, not really on work, đúng không? Practice their skills, well, probably when like those who are working, kiểu như vậy thì được. Nói chung là skills on work là cái gì? Đây là kiểu sai, tương đối là khó hiểu rồi, đúng không? There are difficult,
They are phải difficulty đúng không? Tiếp tục chỗ này. They nó phải they are difficult to find a job, cho nên there are là difficulties cơ. Nhưng mà anyway, chỗ này là tiếp tục sai, làm cho nó hơi khó hiểu một tí. When you don't have a good CV, like experience on work. Vẫn còn viết tắt rất là nhiều đấy. Nói chung 6 điểm viết tắt thì không sao đúng không? Mình kiểu cái style nó sẽ tính từ 7 trở lên, còn 6 điểm thì không vấn đề gì lắm. When you này đó. Cái này 5-6 điểm không sao lắm đâu, nhưng mà cái chữ you này thì mọi người nên tránh một tí. Nếu mọi người ơi em khoảng tầm 7, 7,5, 8 các kiểu thì ở trong đây mọi người sẽ they are difficult. It is difficult for them to find a job when they ở đây thì chỗ này phải là they đúng không? When they don't have a good CV, like experience on work, like experience on work là cái gì đúng không? Like they don't have much working experience chẳng hạn thì ok hơn. Thì về cơ bản cái chỗ này nó còn sai từ vựng khá là ngô nghê nhưng đọc xong vẫn hiểu đúng không? Không vấn đề gì mấy. On the one hand, it is better for people to be employed, but they do not enjoy the job more than people who are unemployed. Nó hơi bị lòng vòng đúng không? It is better for people to be employed, but they do not enjoy the job. Thế thôi, chấm. Hoặc là rather than đúng không? Nhưng mà anyway, tốt nhất là không cần cái đuôi đằng sau này, nó hơi mệt mỏi. Firstly, people earn money from the job they don't like. Maybe the job from the job that they don't like. Cho nên ok. If people have jobs, these jobs help them to afford every spending. Tiếp tục, nói chung là vẫn đủ hiểu đúng không? In their life, although they do not like their job, they may make money firstly and then find a new job. Sẽ còn có S này. They light, tại sao lại light này đúng không? When they have financial, what financial? Đấy mình vẫn hiểu đúng không? Tiền đúng không? Thì mình phải dùng nó have financial means, hoặc là the means, the financial means, have money các kiểu. Secondly, a long time to work, jobs gì đó they do not like. Well, sai ngữ pháp điên đảo đúng không? So they will have experience in these jobs and write in their CV. Well, hơi khó hiểu một tí nhé. Đại khái là mình hiểu là có experience. Dù có làm cái công việc không thích nhưng mà có experience thì vẫn viết được trong CV. There are better chances than unemployed people. Not really. They have, đúng không? They have better chances of gaining a new job, of finding a new job than unemployed people. Okay. Although some people don't like their jobs before, they cannot. Nói chung cái chỗ này lộ sai kiểu này không sao lắm. That these jobs give them knowledge in some industries. Wow, hơi lòng vòng đúng không? Về cơ bản đấy bạn ấy chốt lại. So it's true that finding jobs we don't like is better. Đâu phải finding đâu, working mà đúng không? Is better than being, nó phải song song đúng không? So being unemployed. So mọi người sẽ thấy ở trong đây bài này với cái bài như này, nói chung bạn ấy viết được đâu đấy khoảng tầm 250 từ gì đấy đấy, cũng không đến mức bị trừ điểm do cái phần hoàn thành nhiệm vụ. Nói chung phần hoàn thành nhiệm vụ của bạn ấy nói vẫn liên quan khá là nhiều, nói chung các ideas vẫn liên quan, có cái nó không được phát triển tốt thôi. Thì người cơ bản bạn sẽ 6 điểm phần hoàn thành nhiệm vụ này. Phần mạch lạc gắn kết basically nó cũng sẽ không vấn đề gì lắm, vẫn còn sai khá là nhiều, nhưng mà vâng, CC bạn ấy sẽ được 6 nốt. Nhưng mà cái phần từ vựng của bạn ấy sẽ được dễ tính thì nói chung là mình sẽ cho 5 điểm. Có người dễ tính may ra người ta cho 6, nhưng mà vẫn có những cái chỗ làm cho mình hơi khó hiểu. Grammar, nói chung đọc xong thì nói chung cũng có những nhiều lỗi sai, nhưng sai hẳn đến mức không hiểu hẳn thì cũng không nhiều đúng không? Nó sẽ từ 5 đến 6. Đọc về cơ bản thì bạn ấy sẽ 5.5. Nói chung 5.5 rất là dễ đúng không? Mọi người thấy bài đỏ lòm xong rồi xanh bảy sắc cầu vồng luôn, vẫn được 5.5 bình thường. Về cơ bản là bạn có trả lời này đúng không? Cái quan trọng nhất là cái điểm hoàn thành nhiệm vụ của bạn ấy, đấy chính là bạn ấy có trả lời những cái thứ ở trong đề bài này. Ok.
Well, yeah, so that's it. Chúng ta chuyển sang bài tiếp theo nhé. Để xem bài được 6 điểm trông sẽ như nào. So, đây là bài được 6 điểm, chính cái chủ đề đấy luôn. So everyone sometimes has to make a hard decision in their life, such as about their career. Well, so mọi người nhớ dùng such as là người ta hay đi dùng sau danh từ số nhiều. Để như kiểu lấy ví dụ cho nó, chứ không dùng a hard decisions, là make hard decisions. Nhưng mà câu này chẳng liên quan lắm, hoàn toàn không liên quan hoàn toàn đến cái chủ đề này á, bỏ đi cũng chẳng sao, mình gạch luôn. So it is thought that working for a favorite job, mình không dùng working for a job đúng không, working a job, working a favorite job, như bài này đâu phải về favorite đâu đúng không, chỉ có cái là không làm những thứ mà mình không thích thôi, chứ không phải là favorite. It's more important than being employed or not. Well, chỗ này that ở trong đây nó không đi với or not này đúng không, mình phải whether đi mới đi với or not, thì đây là sang ngữ pháp này. Thêm vào đấy, cái mình đang so sánh giữa cái việc là employed, being employed nhưng mà không enjoy the job đúng không, trong đây bạn ấy lại nói về cái việc là enjoy the job này, enjoying the job này, và being employed nó đang so sánh về cái việc là gì đây, có công việc và làm việc mà mình thích. Nói chung là không phải đúng không, nó phải là không có công việc và làm việc mình không thích đó. Nên đây it's not the topic đúng không. So I partly agree with this school of thought. Câu này hai câu đơn cạnh nhau. In this essay I will present reasons for my opinion. Nói chung những câu này không sao, nên nối nó vào and. Okay. Pursuing a job we love, being right or wrong depends on each person's situation. Well, tại sao being right or wrong ở đây đúng không? Và nhất là không phải pursuing a job we love. Bạn ấy không nhất là phải love cái job đấy, chỉ not really enjoy cái đấy mà thôi. On one hand, mình không dùng on one hand, mình dùng on the one hand. Nhưng mà bạn ấy sai theo kiểu sai vẫn hiểu rất là dễ đúng không? For people who, đây, mọi người sẽ thấy dùng được khá nhiều mệnh đề rồi này. For people who do not have financial pressure, they, đúng không? For people, for danh từ này, who được bổ nghĩa cho danh từ ok đúng không? They definitely can choose any job they want, any job that they want đúng không? Nói chung ngữ pháp on point phết đúng không? Nhưng mà not really any job. Đây là cái lỗi về generalization. Mình có nói về cái việc là kiểu quy chụp đúng không? In general, everyone, lại tiếp tục quy chụp tiếp này, has to work because they need money to live. Thus, people who have a lot of money are able to get a job, not really get a job. Xong là tiếp theo lại, chỗ này không được nối với nhau một cách đầy đủ đúng không? Không thể nối nhau bởi nó phải đâu. They just work to pursue their passion. People who have a lot of money, đây chỗ này sẽ có thể như này bỏ đi đúng không? Can work to pursue their passion cũng được. Nói chung thực ra mình vẫn hiểu, không sao cả. As a result, for those people, enjoying the job is more important. If they do not have interest in it, they would rather stay at home. It's okay đúng không? Các cái, nói chung cái ideas khá là sufficient, nó đủ để đưa ra cái lập luận đúng không? Nhưng mà nó hơi bị quy chụp một tí. Với cả không được kiểu phát triển một cách đủ lắm, nghe nó không được thuyết phục lắm đúng không? So on the other hand, most people are not rich and have to work. Okay? In contrast to those people aforementioned, mình không dùng này để ngữ pháp sai đúng không? In contrast to rich people, hoặc là in contrast to wealthy people, well-off people, hoặc to the people mentioned above, hoặc to the aforementioned people. Rất là nhiều cách nhưng bạn ấy bị dùng sai ngữ pháp đây. Having enough money to make a living. To make a living chính là có money đúng không? Having enough money thôi. Is the most essential demand. Nói chung cũng ok đúng không? Thực ra dùng từ nó không on point lắm nhưng mà vẫn đủ hiểu thoải mái. So this does not mean that they cannot, phải viết liền vào nha, follow their dreams. Có nhiều dreams mà đúng không? Sao lại không được nối với nhau một cách tốt này? Đó. Đây là cái lỗi rất typical của 6 điểm. They certainly can, but not in every case. For example, the requirements of jobs are too high for them. Xong lại không được nối với nhau tiếp này. After putting a lot of effort, they are still not able to do it. Gì nữa thì mới dây chứ đúng không? Đây là cái lỗi super phổ biến. Đấy là lý do mà mình cover cái lỗi này rất là kiểu extensively ở trong cái khóa ngữ pháp. Okay.
to get a stable. Đâu bài này nó liên quan đến về cái stable đâu đúng không? Bài này liên quan đến desirable job. Instead of running after fantasies, people should prioritize, not really running after, đúng không? Living in fantasies hoặc là pursuing. People should prioritize earning money to maintain their lives, especially if they are the breadwinners in the home. Breadwinners, nói chung vẫn đủ hiểu, nói chung sai nhiều nhưng mà vẫn đủ hiểu. Unless they do this action, what? They do this là đủ rồi đúng không? They will become social burdens, that become a burden. Who are lived by, mình đâu có thể dùng who are lived này đâu, sai cái pháp đúng không? Who depend on societies and their families, kiểu như vậy. So, furthermore, it is not fair for two people who work, who strive to make a living while those people do nothing. Ok, nói chung là hơi lòng vòng một tí đúng không? Nhưng mà vẫn ok. Đây là kiểu của 6 điểm. For the reasons mentioned above, one can arrive at the conclusion that most people have to be employed despite the fact that they enjoy it or not. Chứ không phải despite nhớ, despite whether they enjoy it or not thì đúng hơn. Anyway, in conclusion, choosing a job depends on their financial condition. Well, nó hơi bị lòng vòng. For the rich, enjoying the job is more important, but for most people, being employed is the most vital. Hơi lằng nhằng, đúng không? Nói chung cái đoạn cuối này kết lại nó không giống như những gì bạn nói trên đây mấy. Về cơ bản bạn ấy có nói về for the rich, enjoying the job. Nói chung là unclear, mình không thấy clear lắm. Choosing a job depends on their financial condition. For the rich, for people, being employed is the most vital. Hình như bài đầu thực ra cái câu đầu tiên của bạn ấy không giống như này lắm. Đây là hình như là ở trong lớp các bạn ấy có sửa lại rồi thì phải. Lúc đấy bạn ấy nói về cái này thôi. Choosing a job cái gì đó mình không nhớ lắm, nhưng mà đại khái cái kết bài của bạn rất unclear. Đây là sửa lại rồi. Nhưng mà anyway, cái phần hoàn thành nhiệm vụ của bạn ấy sẽ được 6 điểm. Phần mạch lạc gắn kết cũng sẽ được 6 điểm. Phần từ vựng cũng sẽ được 6 điểm. Và phần grammar cũng sẽ được 6 điểm. So, mọi người sẽ thấy trong đây grammar sai rất nhiều đúng không? Quên không nối các kiểu nhưng mà nó rất là dễ hiểu, ok? Không có một cái chút vấn đề gì với cả phần này cả. Từ vựng thì có những từ vẫn ok đúng không? Pursue their passion này tương đối là uncommon này đúng không? Financial pressure này, depends on này, xong rồi có school of thought này, hay là rather would rather do something đúng không? Nói chung cũng ok, nhiều từ khá là hay á. Essential demand này, follow their dream này, fantasies này. Đó, thì lấy là lý do bạn ấy được 6 điểm. Và mạch lạc gắn kết thì cũng như bạn lần trước thôi, bạn sẽ được 6 điểm. Trả lời thì bạn ấy nói chung ideas của bạn ok đúng không? Có liên quan, trả lời cho đề bài. Hơi hay như kiểu là kiểu generalize một tí thôi. Nhưng mà nếu mà bạn kết luận được như này nhá, thì thậm chí điểm chỗ này của bạn có thể được 7 điểm. Nhưng mà bài đầu tiên bạn ấy viết thì nó không giống như này, thì như là được sửa lại rồi. Thì chỗ này bạn sẽ được 7 điểm này. Bởi vì bạn ấy overgeneralize, nhưng mà các ideas thì vẫn khá là liên quan, không vấn đề gì cả. Ok, nên đây là lý do bài này được 6.0. Nói chung ấy, hai cái điểm này của mọi người là bao nhiêu? Thì tối đa mọi người thêm được 0,5. Gần như không bao giờ hơn được cả. Nếu mà nền tảng của mình đang 6 điểm thì kể cả học IELTS, học các thứ thì tối đa lên 6.5. Trừ khi hai cái điểm này tăng lên thì mọi người mới lên được điểm cao hơn nữa không? Ok, còn không thì cái ideas mọi người sẽ thấy cứ lòng vòng. Ok, so chúng ta chuyển sang bài tiếp theo nha. Bài này sẽ được 6.5. So here, mọi người sẽ thấy ở trong đây có đề bài, đấy chính là medical research is essentially to improve health and deal with diseases. Who do you think should fund these researches?
research. Mình không thích chữ researchers mấy. Private companies, individuals or the government. Well, whether medical studies into health, nói chung studies into khá là chuẩn đúng không? And treatments of kiểu cái element này á, mọi người sẽ thấy nó chính là cái into health này. Thành ra cái này nó bị lặp này. Đây là cái kiểu show ra cái việc là cái control của mình về từ vựng nó vẫn chưa được ok lắm, hoặc là cái awareness của cái style cũng chưa được hoàn toàn ok. Should be sponsored. Sponsor nó chỉ dùng cho những cái ngữ cảnh như kiểu là ở trong marketing nữa. Đây mình có comment ở đây này. Cái chỗ này có thể dùng subsidized này, funded này, paid for này, by private enterprises. Nói chung mọi người sẽ thấy có những từ vựng khá là uncommon rồi đúng không? Nhưng mà không phải từ vựng to quá đâu nhé. Trông như này được gọi là uncommon đấy. Individuals or governments. Nói chung cái chữ này mọi người nhớ là the thì không có s, còn có s rồi thì không có the. Ok. Cũng có trường hợp có the và có s nhưng mà ít, được không? Như kiểu mình nhắc đến một vài cái local governments đằng trước, xong mình dùng the hoặc là the governments thì được, nhưng mà hiếm khi mình dùng cái đấy. Has này, been topic of interest, whether cái gì đó has been khá là ok. Right. Okay, so tiếp theo bạn ấy dùng một cái câu đấy chính là I contend that. Well, cái chữ content này thực ra mọi người dùng được thôi, nhưng mà nó hơi bị quá đà. Thực ra content, believe với cả think nó cũng chẳng khác gì nhau. Mình chẳng bao dùng từ này, mình toàn dùng believe với cả think thôi. Say, so I would say that. Mình sẽ dùng những từ mà làm cho nó mượt đó, nó tự nhiên theo kiểu bọn bản xứ nó sẽ đọc á, chứ còn content này nghe hơi kiểu hổ báo quá. I contend that, đây thực ra đây chính là cái việc mà thể hiện ra là nó hơi quá đà, tức là từ vựng nó chưa được, nó chưa aware được cái sense của cái từ vựng á, nó sẽ làm cho cái từ vựng nó hơi bị paraphrase quá đà một tí. I contend that these should be financed by private firms and under the supervision of the authorities. Trong đây á, these thì nó là về cái research ở đây đúng không? These nào á thì phải dùng these, dùng such research, như mình ở đây thì ok hơn này. Rất khó để có thể refer ngược đến chỗ này nếu dùng these ở đây. These này có thể là cái này, these có thể là cái này, cũng có thể là cái này. Nói chung là nó hơi bị khó, thấy chưa? Nên nó là unclear referencing. Có một lỗi như này không sao, nhưng mà 2-3 lỗi một cái là thôi xuống 6 điểm phần hoàn thành nhiệm vụ luôn, 6 điểm phần mạch lạc gắn kết luôn. Ở mô tả 6 điểm này có một phần đấy là referencing may not always be clear. Well, 6 điểm. There are compelling reasons why individual firms, private firms, should conduct medical research by their financial resources. Hơi lằng nhằng đúng không? Nó đã conduct cái này rồi thì bỏ cái này đi được này. Hơi lằng nhằng. One rationale is the efficiency of the projects themselves. Mọi người sẽ thấy là từ vựng dùng mượt hơn hai bài trước rất là nhiều rồi đúng không? Almost all medical companies are for-profit parties whose, chỗ này phải phẩy này, đã là for profit rồi thì công ty nào chẳng là cái whose ultimate goal is their bottom line, hoặc bottom line nó bắt đầu tương đối là informal rồi này, tức là cái sense của mọi người thấy là chỗ này nó hơi bị formal quá này, overly formal, đây là super informal. Thường sẽ là whose goal is to maximize their profits chẳng hạn, mình sẽ bỏ cái này đi, tức là medical companies often try to maximize their profits thì ok. Those institutions therefore could make the most of the cutting edge technologies and expertise of outstanding scholars to produce, hơi lằng nhằng đúng không? Cutting edge technologies có phải cái nào cũng có đâu. Expertise of outstanding scholars có phải chỗ nào cũng có cái này đâu. To produce medications and medical treatments swiftly and efficiently. Swiftly này, efficiently nó là vừa nhanh vừa kiểu, đây có nghĩa là fast và effectively. Swiftly là nhanh, đây cũng có nghĩa nhanh rồi. Đấy là cái sự khác biệt giữa 8 điểm, 7 điểm, thậm chí có thể bị 6 điểm nếu mà cứ sai nhiều lần như này. Thực ra là nhiều lần rồi đúng không? Này, treatment này, xong lại swiftly này, xong bottom line này, đây là những cái làm cho mất điểm rất là nhanh rồi này. Chỗ này conduct medical research, đương nhiên phải buy cái đấy rồi chứ chẳng lấy tiền của chính phủ làm mà, đúng không? So this is reinforced by the fact that, mọi người sẽ lấy từ vựng dùng nhiều chỗ khá là mượt rồi đúng không?
The funds phải có S này. Funds này danh từ luôn có S này. Required for these researchers. Including countless trial and error experiments, chẳng liên quan gì đúng không? Những cái gì đấy, trial and error experiments theo kiểu cứ làm đi rồi đúng, is exorbitant. Ok, chỗ này nên dùng R nha, tại vì đây là funds mà. So such financial burden exceeds the budget of any mediocre individuals. Mediocre individuals là individuals, so mediocre đó là những cái thứ rất tầm thường, không phải là bình thường mà là tầm thường. Ok, nên well, không hay lắm đúng không? Could lead to a deficit in the national coffer. Coffer thường là squares này, coffers. Nhưng mà anyway, mọi người sẽ thấy ở trong đây chính là lỗi về từ vựng nó hơi bị nhiều, mặc dù dùng nhiều những từ như kiểu cutting edge, technologies, expertise, outstanding scholars, rất là nhiều những cái từ theo kiểu uncommon, nhưng mà nó vẫn còn rất nhiều sạn đúng không? Đây là kiểu 6 điểm, mình rất là muốn cho 6 điểm cái bài từ vựng của cái phần này, mặc dù có những chỗ đã khá là mượt đúng không? Có những chỗ tương đối mượt nhưng không hoàn toàn mượt. Ok. So although firms are the most compatible sponsor, lại tiếp tục compatible sponsor, phù hợp nhất hả? For studies. Well, thực ra chỗ này nên dùng là although private firms can gain the most and should conduct studies in the pharmaceutical field. Cái field này biết rồi mà. Vẫn hơi lằng nhằng đúng không? Sponsor tiếp này, vẫn sai này. Such studies should be under strict control of the government. Yeah, this one is good. Undoubtedly, if the aforementioned medical firms, nó ngay đây mà việc gì phải aforementioned đúng không? Mọi người sẽ thấy là dùng những từ mà tương đối là to nhưng mà cứ bị sai à. Medical firms succeed in manufacturing medical breakthroughs such as COVID-19 vaccine. Those for-profit companies, cần gì phải for-profit đâu, đúng không? Those companies are inclined to manipulate the market and dictate prices to maximize their revenue, profits, đúng không? Revenue nó là cái nguồn tiền vào thôi á, nó không phải là lợi nhuận. Without the restriction of the state. Yeah. Không ok lắm. So here mọi người sẽ thấy nó vẫn tiếp tục từ vựng cũng khá là ok đúng không? Có cái nó dùng nó cứ bị lộn xộn nữa. This is worsened by the scenario where, scenario need beware nhé, situation where, scenario where, example where, instance where, các kiểu. Such companies could finance illegal projects to develop biological weapons, okay? Or perilous infectious parasites. Thực ra cái này chính là một mà, đúng không? Mọi người sẽ thấy từ vựng khá là to nhưng mà nó cứ bị lộn xộn à. The authorities, as a result, are accountable for surveillance towards such companies and projects to ensure that they are solely for the betterment of humans being. They are for thôi. The betterment of humans being. Thực ra nó phải là humans phải ở ngoài này cơ. Không thì humans well-being. So I opine that, mọi người sẽ thấy nhiều người rất thích dùng những cái này. Tại sao phải I opine that này, hoặc là I contend that. Mình cứ I believe that, I think that cho nó nhanh. Studies in pharmaceutical fields. The pharmaceutical field. Làm có nhiều cái ngành này đâu. Should be financially subsidized. Mọi người sẽ thấy bị lặp từ này. Sponsored. Đây là thể hiện ra cái range không tốt, không bao giờ được 8 điểm. Never bị lặp như này. By private companies and under the surveillance of the government. Cũng không hẳn là surveillance. Surveillance nó là kiểu sao nhỉ? Control thì ok, hoặc là restrictions thì ok. Surveillance thì kiểu put cái camera ở đấy xong là soi người ta ấy, không ok lắm. So anyway, với cái bài này thì điểm sẽ như sau. Mình sẽ cho 7 điểm cho phần hoàn thành nhiệm vụ, nói chung các thứ cũng khá liên quan, các ideas được giải thích ok, thậm chí có thể được 8 điểm. CC thì chỗ này mình sẽ cho 6 đến 7. Thực ra ấy, vấn đề rất là lớn đấy chính là referencing.
những cái thứ mà reference không tốt thì mình bảo là một lần thì không sao, trong đây bạn sai đến 2-3 lần liền này, thì 6 điểm gần như là chắc chắn luôn, gần như là anh cho 6 điểm. Ai dễ tính thì có thể cho 7. So 7 điểm thì từ vựng dùng ok đúng không, đủ rộng, khá là rộng, nhưng mà thực ra balance sponsor này cũng không rộng đến 8, nhưng mà cũng tương đối rộng với cả 7 điểm, nhưng mà không precise mấy đúng không. May mà nó còn đúng được nhiều hơn một chút đấy, không có mình cho 6 điểm. Ở trong đây từ vựng thì vẫn còn tương đối nhiều lỗi ngữ pháp này, lỗi ngữ pháp này đúng không, nó chưa đủ số lượng error free sentences để được 8 điểm. 3-4 lỗi vẫn hơi nhiều quá, nhiều hơn 3-4 lỗi nhiều chứ đúng không. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 lỗi, 5-6 lỗi gì đấy trong bài, thì thành ra tối đa sẽ là 7 điểm. Nói chung bài này mình nghĩ là 6.5 thì nó hơi quá tay, nhưng mà mình nghĩ là tối đa chỉ được 7 điểm thôi. Ok. Mặc dù từ vựng dùng rất là khủng đúng không, nhưng mà mọi người nhớ đấy chính là phải dùng chính xác cơ, khủng không quan trọng. Cool. Sau chúng ta chuyển sang bài tiếp theo. Bài này thì sẽ được 7 hay 7.5? Bài này hình như là được 7.5. Ok, chúng ta xem bài 7.5 trông sẽ như nào nhé. Rồi, here, đề bài some parents buy their children a large number of toys to play with. To the advantages for the child of having a large number of toys outweigh the disadvantages. Thì trong đây có những, tức là từ vựng dùng tốt rồi, nói chung bài này dùng từ vựng khá là tốt, có cái là nó vẫn có những đoạn rất là thừa thãi. So it is normally recognized that, và bây giờ mình thực ra mình chỉ cần dùng đơn giản it is observed that. Ok, thì nó sẽ recognize. Tại sao dùng recognize vào đây? Recognize đâu có nghĩa ở trong đoạn này nào. Children are extremely content when receiving toys. Mình chỉ cần dùng là children are often very happy when receiving toys. Content này nó theo kiểu là mình phải hoàn thành làm cái gì đó ấy, xong là mình cảm thấy nó rất là hài lòng ấy, thì mình dùng chữ content, nên từ vựng dùng hơi bị lạc một tẹo chỗ này. These days, some parents have spoiled their children by purchasing several toys for them to play with. Tại sao several? Đúng không? Toys or many toys for them to play with. While there are admittedly certain advantages attached with this phenomenon, I would argue that its advantages are more pronounced. Đấy cũng ok, khá là mượt hơn bài trước, khá là nhiều. On the one hand, the benefits of buying children with many toys are evident in today's fast-paced world. The majority of parents fail to spend sufficient time with their offspring. Okay, since they are too occupied with their work, which potentially leads to the deterioration of the relationship between parents and children. Nói chung một câu khá là dài, nhiều mệnh đề và không sai. Nói chung là cái control về ngữ pháp thể hiện ra rất là rõ này, nhưng mà không cần viết dài như này đâu. Ok, câu này cũng chưa được coi là quá dài, nhưng mà nên hạn chế, vẫn hơi bị gì nhỉ, nhiều thứ cạnh nhau quá, mình không thật sự enjoy đọc cái đoạn vừa rồi. Thus, by buying children many toys, this relationship may be facilitated, not really facilitated, nên dùng là their relationship could be savored, có thể được cứu giúp, hoặc là could become better. So, okay, given that children seem to always get immense satisfaction when receiving presents. In addition to this, playing with toys is often advertised to be educational. Mọi người nhớ này, advertised to be. Is it really educational? Therefore, it can be deemed that the more playthings parents buy for children, the more educational their children would be. Well, basically, chỗ này nó chỉ là advertised to be thôi ạ. Nó đâu có educational thật đâu, đúng không? Mình đâu có chắc được không? Do đó tự nhiên đưa ra một cái lập luận, đưa ra một cái kết quả cho một cái lý do rất là yếu này. Thành ra cái chỗ này thường sẽ bị không bao giờ được 8 điểm. Nếu có lập luận kiểu như này thì không được 8 điểm cho cái phần hoàn thành nhiệm vụ. Ok. So tiếp nha.
Regardless, I would contend that. Tiếp tục. Nói chung là các bạn ở khoảng tầm 7 rưỡi 8 thường chưa như kiểu là biết cách sử dụng từ vựng một cách thật sự tự nhiên, thật sự hiệu quả, thành ra là vẫn hay nhét chữ vào trong bài. So I would contend that the aforementioned benefits, nói chung bạn này thì refer chuẩn hơn bạn kia rất là nhiều. The aforementioned benefits pale in significance when compared to the drawbacks of offering children too many toys. Not really offering, đúng không? Giving children many toys, too many toys, providing children with too many toys. So the key problem here is that in lieu of là instead of, mọi người sẽ thấy có những từ là lạ rồi đúng không? Educationally assisting children as mentioned above. Toys could put children's creativity in jeopardy. Mọi người sẽ thấy đây là cái lập luận ở trên rất là yếu đúng không? Dựa trên lập luận yếu để có thể lập luận tiếp, mình nghe không hay tí nào luôn nè. Given the proliferation of computer chips that enable toys to move and make sounds, children are rendered passive observers, thereby failure to create their own world. Chỗ này phải dùng hence, thereby nó phải đi với in, còn hence nó mới đi với danh từ bình thường như này. So basically chỗ này not really, đúng không? Bọn trẻ con khi mà chúng nó nghịch các thứ chúng nó vẫn tưởng tượng ra cái world của chúng nó mà đâu nhất thiết phải là kiểu chúng nó thấy make sound rồi các thứ thì chúng nó không passive, chúng nó trở thành passive observers đâu. Như kiểu xem TV á thì mới là passive observers, còn chơi cái đấy chúng nó vẫn ngó nghiêng chúng nó nhìn nghịch các kiểu mà, đúng không? Mọi người đã bao giờ nhìn thấy có đứa trẻ con nó như kiểu tạo một cái thế giới toàn như kiểu dinosaurs các thứ đặt tên các thứ chưa? Nó vẫn có các cái, chúng nó vẫn create their own world, đúng không? Nên cái lập luận này yếu, dựa trên cái lập luận rất yếu ở trên. So this is compounded by the fact that purchasing excessive toys for children may foster a sense of depreciation among this group, since they may take all of the toys bought for granted. Okay. In short, on a grand scale, such an action is likely to be slightly a precursor to uncreative and ungrateful generations. Hơi bị kinh khủng quá. Draw một cái kết quả dựa trên một cái lập luận rất là không ok, đúng không? So in conclusion, although buying an inordinate, nhiều này, hơi quá đà. An inordinate number of toys for children might be beneficial to a certain extent. I would argue that such advantages are eclipsed by the glaring drawbacks. Mọi người sẽ thấy có rất nhiều các từ lạ rồi, đúng không? Nhưng mà không cần thiết đâu, including undermining children's creativity and instilling in them a depreciating attitude. Với bài này thì mình sẽ chấm bạn ấy như sau. Ở trong đây từ vựng phân hoàn thành nhiệm vụ thì 7 điểm do cái lập luận rất là yếu. CC thì mượt, đúng không? Bạn ấy viết nối các câu rất ok, refer các thứ chuẩn. Chỗ này mình thực ra mình ở trong xong chỗ này actually mình sẽ give bạn ấy 7 điểm ở đây. Grammar thì khá là chuẩn, không có lỗi mấy. Nói chung bài này thì sẽ được 7.5. Đây chính là một bài 7.5. Ok, chúng ta xem một bài 8 trông sẽ như nào. Đây phải bậc 8. No, đây là bài 6.5 à. Mình nhầm chỗ đấy. So, đây là bài 8. Right, so many people living in cities these days do not get enough physical exercise. What are the causes of this and what are the solutions, đúng không? So there's no denying that, along with the average development of society, nói chung vượt phết này, đúng không? People's lifestyles have shifted radically. Nice. One of the most noticeable changes can be observed in the inadequacy of physical exercise that city dwellers get. Okay. This essay aims to demonstrate the key factors behind this phenomenon before suggesting certain feasible measures to increase physical activities of those
living in cities, mọi người sẽ physical activities, physical exercise, khá là ok đúng không? Nhưng mà increase thì nên dùng là increase cái levels, mình không dùng increase physical activities, mình sẽ encourage người ta do more physical activities, cho nên mình sẽ dùng chữ level, đúng không? Nói chung cái mở bài ok, không vấn đề gì đúng không, cũng khá là mượt, không sao cả. Nhưng mà thực ra cái cách viết theo kiểu this essay aims to mình không thích lắm. Mình viết toàn I với cả me với cả my, không có me nhưng mà I với my rất là nhiều, my opinion, in my opinion các kiểu, so I believe các kiểu. The bulk of city residents fail to, chỉ dùng a large number of thôi, hơi bị quá đà. Fail to get enough physical exercise as they are too occupied with their work and study. Nó rất đơn giản thế thôi, đúng không? Nice. As inordinate importance is attached to the attainment of wealth and social hierarchy in many societies. Social hierarchies. Trong đây chỉ dùng social status thôi. Dùng cái social hierarchy, nó là cái như này, cái tự tháp á. Attainment of wealth thì nó là cái status của mình ở trong cái hierarchy, chứ không phải là cái social hierarchy. Attainment of wealth and social hierarchy, not really. In many societies, most adults, why adults, right? Chỗ này most adults có phải ai như này đâu, đúng không? Mình dùng working adults nó rõ hơn. Are spending most of their time at workplaces, okay? Likewise, children are forced to attend cramped classes after school on the premise that, not really, in order to obtain a sterling academic transcript. Well, chỗ này sterling chẳng cần đâu đấy, chỉ cần good thôi. Therefore, those individuals have little or even no room for physical exercise. Okay, nói chung cũng được, không vấn đề gì, đúng không? Mình sẽ nối hai câu này vào với nhau thôi, thì nó sẽ làm cho cái đoạn này nó mượt hơn và từ vựng nó ok hơn. Leading to them downplaying why downplay, but leading them to downplay thì được, the importance of exercising adequately. So added to this is a lack of sports facilities. Cũng đúng không? So this can be seen in many metropolises where local authorities are seemingly indifferent là theo kiểu là mình vô tâm á, đúng hơn, không phải là vô tâm với investment, đúng không? Mình chỉ là người ta chú ý rất là ít đến, pay scant attention to cái gì đó, providing more sports facilities in public places, which may deter the residents from taking part in physical activities. Cũng được, nhưng mà mình dùng so residents in those areas, referring to, đọc nó mượt hơn. May struggle to find a place to do exercise. Mọi người sẽ thấy từ vựng của mình dùng nó nhẹ nhàng hơn, dễ đọc hơn, đúng không? Đấy là khác biệt giữa 8 điểm rưỡi, 9 điểm với cả 7 điểm rưỡi cho phần từ vựng 7 điểm. So, in order to encourage city residents to be more physically active, several steps should be taken. One of these is that, nó mượt mà đúng không? Không vấn đề gì lắm. The government should allocate more funding to mounting more campaigns which educate people about dire health repercussions attached with a sedentary lifestyle. Chỗ này mình sẽ dùng stemming from, nó sẽ hay hơn đây. Once they are well cognizant of the potential health risks. Cognizant có nghĩa là kiểu dùng chữ aware đó, mình cũng có dạy từ này rồi, đúng không? They will be more likely to spend at least a little amount of time doing exercise despite their hectic schedules. Okay. Such an initiative should be implemented in tandem with, đi kèm với, nói chung từ vựng dùng bài này mượt hơn hẳn bài trước. With the addition of more sports facilities in public places, which may encourage, mình sẽ dùng là enabling more people to get more exercise.
So which may encourage people to eschew a sedentary lifestyle in favor of a more creative one. Chỗ này bạn ấy chắc là cố gắng ghép cái chữ eschew vào trong đây để cho nó nghe về học thuật hơn, nhưng mà thực ra không cần thiết, phải chưa? Mình nói rồi, đừng bao giờ thay cái chữ enable này, allow này, help của mình đi, được chưa? Dùng từ này mượt nhất luôn. So this two-pronged measure, đây là kiểu hai, như kiểu cái gì nhỉ, cái dĩa, cái kìm hai chiều đấy, measure would go a long way in encouraging city residents to get more physical activities. Encouraging này vẫn hơi bị lặp tí, nhưng không sao, mình nghĩ bài này ok, không vấn đề gì lắm. So in conclusion, hectic schedules and insufficient sport facilities give rise to cái này cái kia, hơi quá đà nhỉ. Mình sẽ dùng city dwellers busy schedules and cái này insufficient sports facilities give rise to cái này cái kia. Rồi, viable solutions for this would involve the provision of more sports facilities, lặp hết này, and intensifying raising awareness campaigns. Awareness raising thì đúng hơn. Raising campaigns. Yeah, về cơ bản thì bài này sẽ như sau. Để hoàn thành nhiệm vụ thì sẽ được 8 điểm. Còn lý do không được 9 là bởi vì cái từ vựng nó vẫn còn chưa được on point lắm, thành ra là cái lập luận chưa được clear. 8 điểm thì mọi người sẽ thấy bị lặp từ một chút, nó sẽ làm mất đi cái mạch của bài, nó vẫn làm cho mình chú ý là lặp hết này, thấy chưa? Thì nó làm cho the reader pay attention a little. Nó nói chung bạn ấy dùng tốt được cái phần như kiểu this such, mọi người nhớ những cái kim khâu bao mình bảo đúng không? Kim khâu. Nói chung cái range của bài này ok, accuracy đủ để có thể được 8 điểm, nhưng rất xa from 9 điểm. Grammar thì không sai mấy, 9 điểm. Nói chung bài này thì overall 8 điểm. Vẫn còn tương đối nhiều lỗi về cái việc là sử dụng từ vựng chưa được mượt, đúng không? Ở trong bài có 8 điểm, nhưng không sao, ok. 9 điểm thì nó yêu cầu hơi nhiều hơn một chút. Alright, so that's it. Thế thôi. Đây là sự khác biệt giữa 5.5, 6, 6.5, 7, 7.5, 8. Hình như thiếu mất một bài 7, nhưng mà anyway, 7 điểm thì nó cũng tựa như bài 7.5 vừa rồi ạ. Có cái là cái referencing có thể là không mượt bằng này, hay là cái ngữ pháp có thể bị sai nhiều hơn một tí thôi. Còn về cơ bản trông như nhau. Ok, nhất là về từ vựng dùng nó vẫn sẽ hơi bị quá đà một tí. Cái bài vừa rồi, cái bài cũng có một bài 6.5 đến 7 đấy, tức là bài đấy sẽ 6.5 hoặc 7, mọi người sẽ thấy là bài của 7 điểm dùng trùng rất là kinh khủng. Còn bài của 8 điểm thì nó sẽ đỡ hơn một tí, đúng không? Nhưng như bài này là dùng từ vựng vẫn còn hơi bị quá đà một tí. Bây giờ mình sẽ share sang cái bài mà được 8.5 được 9. Anyway thôi thì mình chẳng làm cái phần đấy nữa, bởi vì tất cả các bài mà mọi người đọc ở trong cái bài mẫu của mình ở trong cái khóa này thì đều được 8.5 9 hết. Ngoài ra thì đây là các bài ở trong cái file mà mình sẽ gửi cho mọi người nhé. Có một file model answers của các bài của mình viết ấy. Thì mọi người sẽ đọc các bài trong đây thì chắc chắn những bài này sẽ 8 đến 8 rưỡi, thậm chí là 9. Chắc chắn luôn, bởi vì đây là những bài mình viết ở nhà, nó sẽ hay hơn cả những bài mình viết trong phòng thi rất là nhiều. So anyway, mọi người sẽ tìm cái file này ở cuối của cái khóa luôn đấy. Mình nhớ không nhầm là lesson 23 như vậy. Thì mọi người có thể đọc với các bài mẫu mà gần đây mình mới viết, thì nó sẽ giúp mọi người có thể có được cái nhìn rõ hơn về cái việc dùng từ vựng như nào để được 8, 8 rưỡi, 9 cho phần writing. Ok. So bye bye cả nhà.